Thank you all for being here. As we do the impossible, my name is Melvin Carter, and I'm the mayor of St. Paul, Minnesota. And I shared this last week, and I share it with every chance I get with people, because my model of what a city is I think different than some folks, than what we're used to growing up. Like I grew up thinking that a city was a place with a bunch of streets and a bunch of buildings and a bunch of houses and stuff like that. What I've learned is a city is a family with people who have to take care of each other. And as a parent, as a community member, and as mayor of the St. Paul family, there's just no more hurtful thing that we'll ever have to do than saying farewell to one of our children. And so I just wanted to stop by to thank you all for being part of this broader community that is, well, one, you know, there's a saying in my community that it takes a whole village to raise a child. And I always tell folks, whenever I hear somebody say it, I want to raise my hand because I'm that child that the village raised. And so, you know, the first thing I want to say is just thank you to all of you in this space who have been a part of CSG's community. For the time that she had here. The work that you've done is sacred. And I know I see members of her school community, and members of her family community, and members of her city family here. And I just want to thank you for bringing her to this space. I want to thank all of you who have been community for the main family as we have navigated the impossible. For me, I have to admit, you know, you always try to find the reason to celebrate. And I have to admit, like, it is really hard to feel hopeful. It's hard to feel positive. It's hard to feel anything but like a deep, deep hole for the loss that we're grieving here today. But yeah, I've taken a lot of strength from you and a lot of encouragement and a lot of inspiration from you, and a lot of bewilderment that in the trauma that you've endured, you've just had the strength to encourage us, the strength to strengthen us, the strength to put back into this family ecosystem. I just say thank you so much. We're grieving with you, and it would be impossible for you, who's at the heart of this storm right now. And we know that you are still working to care for her, who some of you know was an intern in my office a couple of years ago. We know that you are still working to care for Cheku as he continues his recovery. And it's probably impossible for you to see the ripple effects that your family has on the soul of our community, on the spirit of our community. Whether it's those of us who are mourning with you, your children. And if there's something worse than losing a child, it's losing children. Whether it's the lesson I got from you to go home and make our fire safety plan for our home, or whether it's just the people who are silently, not maybe in the room right now, but are praying with you and for your family and for your family's recovery, who you'll never even meet. This whole community is wrapped around your family right now. We love you and we appreciate you all.
I know I said I feel a hole, and I know I said I feel empty. But let me tell you, one of the things that I've learned about this city that always gives me hope is that every time fate throws something terrible, every time fate throws tragedy, trauma, and disaster at this community stands forward and embraces one another. We could respond to crisis by fighting or blaming or all kinds of different things, but it's a beautiful thing for the way that this community responds to crisis by embracing one another and standing together as one. So, Ames family, thank you for being here. Zane family, thank you for being here. St. Paul family, thank you for being here. We'll get to the next step the same way we got to this step, and that's together. Thank you very much. Thank you. Hello, my name is Butch Inks, and I stand today before you as the chief of the St. Paul Fire Department. But more importantly, as a dedicated community member and a loving husband and father. Pacheng, you've heard over the last few weeks and months just how difficult it is to think of words that provide comfort and understanding of the tragedy of losing a child, let alone think of words for someone who has lost a fortune. The fact is, I don't know the words, except to say how sorry we all are that you and your family had to experience this, and that family will forever have their life changed. As firefighters, we never forget the calls we go on. We never forget the tragedy we see. We never forget how these tragedies impact the people we serve. We forever think of ways to do it better the next time. And we forever think of ways on how we can continue to help the families that were just impacted. And as I think about you, Pacheng, and your family, I think about ways we can continue to help. And one way we can continue to help and work to prevent this tragedy from repeating is to listen to you, your message. Your message to the public right after this event occurred was to make sure everyone had an escape plan. And I can only imagine the courage that took to, right after this tragedy, to stand up and tell everyone else what they need to do to prevent this. So, we heard you, Pacheng. We heard you, as I bet many others did. And we heard you as the fire chief and as a fire department, we're increasing the messages to the community. We're acting on what your words, what you said. We're increasing our in-home visits to make sure that homes have working smoke detectors. And we're planning events to help residents learn more about escape plans and learn how to set those up and learn the importance of practicing those. Pacheng, thank you for your courage and thank you for including us in your community. As I mentioned, the people of our department have forever had their lives changed. And it's this community that will help everyone stay together. And it's communities like yours that will help you know that you're not alone. Pacheng, as your fire chief, and as a father and a husband, I'm just truly sorry for this tragedy. Okay, nhớ xong cụ bị hành mong sử dụng, lúc bây giờ vẫn chỉ với lời sự tổng công sinh và cụ thế tôi sẽ phụ để tâm là bây giờ sẽ phụ cái này nhớ đâu lúc chỉ cần American Indian Man at School và phát triển thế cần cái trong cái mình nhiều cái tôi lo tôi cần cho hậu, vậy lúc chỉ cần nhớ sang đi sinh sai phao sinh khảo nó lúc chỉ cần đó mình sẽ nhớ tiền như khá lâu là nhiều phí tàu bé cho món cho school bị tiền lúc mua bé lúc chỉ cần nó xài qua cậu khi bé cho nhiều món thì nó nghỉ ngơi thế
chỉ ta nên nó bé tua bé chia tua chỉ đó là bé tua những tua cho cái từ xưa tới tôi hay bé lo lụt chơi ở trên kia cả cái tình cái lúc cũng mua bé chỉ bảo cả hai gia đình cho khỏi vì thế bên nó bỏ ở tụi mình nhiều nó tôi cần tạo thì one dayจะชุดเส้นเลยชุดสีเขาไปเขาเป็นชุด break แต่ชิมาไปหายลงกันแต่นี่มวยอีเลยยอวิกที่ไปมาในชิ้นจีซื้อเนี่ยที่ชิลิมูลงนอนแล้วที่ไปชุดต้องหายตัวไปเพราะตัวมีอยู่นอนเลยที่ไปเตี้ยนู่นไปเตี้ยตัวนอนคือจะกันได้นอนเนี่ยเพียงตัวอยากให้น้องตัวอยากชุดสีนั่นจะเขาจะจีก็จี要นึ่งข้าวแล้วไปกินตัวเขาไปเพียงเราเอาเตี้ยลงกันmình sẽ làm cho sẽ làm cái mình dần vào công mình dần mìnhจะไปใจเรามันเป็นตัวเนี่ยจะชงเราเลยทีนู้นเราเนี่ยบอกไปตัวเราเป็นไหนตัวเตี้ยเลยเราเลยเราเตี้ยเลยลงเชียเลยไปจับบินจับข้าวเลยเข้มไปแต่ไหนเตี้ยเราหัวไปเป็นสเกลเราพอเลยลงเชียเลยชิแต่ยาเราเนี่ยพอเลยรุ่นเล่งเลยหนาพอเลยตู้เชียเราก็จะเก็บตู้เชียเลยหนาทีนู้นเราไปแต่หนามันจีนได้ดีกว่าหาเพี้ยนเนี่ยมันจีนได้ซื้ออ๋อตัวมันยังใส่นอcái theo Pacheng cái ya auto nhiệt gì cái lúa là cái xe cái lúa cái chấm nhỏ này nè bên ngoài chỉ là Pacheng một hồi là kinh là những tua này cái loại nó ăn tết thì mình chấm nhỏ lên nhưng là nó cá li auto giấy nó ít tôi nhớ được của không ít tôi nhớ cho họ không chứ họ được sinh không thì auto nhỏ nó là cái tàu cái nhện cái gì cái bọt cái gì cái gì lúa sẽ lúa những cái lúa theo tôi biết cho cái một trong là rong một xí vì sao sao yêu cho cái một vấn đề là nó thì một phần đầu cái cháu xin đó một đứa trong vào tôi yêu mình nhau nó to anh tôi tua cho nó thì cái mà đi xí tốt tệ thì cái xí ta cái xí tốt tệ những cái all không mà một xí chỉ tiền nó rồi chỉ mấy thu à chiều lên đầu lên nó thì cụ thể là ở tôi nhiều nó cái chỗ mấy mấy rồi cái nhót cho cái lúc xe rồi cái dòng tròn xong bị tiền cái nhót cái lúc nên tận đây nó bây giờ chỉ bỏ tiền cái trong đi chợ bé xa từ trong đi chợ thì học trong thôn đời xong nó nâng cái trong đi chợ trong thôn đời tôi xe hình nó sẽ trong đi chợ là bây giờ chỉ thầu lúc xe hình nó một chân nó bây giờ quan tôi dùng một sai cỡ thì nó có chơi thả theo em ấy giờ được bán cái lấy bao to cái chín nhung cái là cái chín bán cái đó xin cái nó lấy bao to để trả bay mua chỉ nó hay bé nó cho có cú tụi nó hay ở bên lối trên này nhá thì nó hay cho nó đi cả số là cũng mà đi tại mình chỉ nó này nhá ok so I miss Kodesh, I had Shishi. And she was like one of my own. Our big thing this year was being a classroom family. And she I'll never forget because she was an artist. She loved to draw stuff with lots of color. Whenever it was choice time or playtime, she would always go to the art center and she always drew pictures and loved coloring. She was always smiley, she always had makeup or hair extensions in, and oftentimes she would FaceTime with my daughter and show her stylish stuff because I wouldn't let mine wear that, and so I would call her and say, look what she's wearing today, and they loved doing that, and she felt proud. Yeah, she will always be with us, and I have some of her stuff and some of her clothes that were in her locker. And yeah, we love her. Nữ hay chưa xí nữ hay thì tụi mình nhọn xài nhớ rồi nó không chia nó nữ nhớ tính đua có bên chỗ nhảy vậy đó nhớ rồi cũng không là tụi nhớ không là những tính đua bỏ lên tàu lên theo cái gì cho mình nhớ không là trái nó mình nhớ rồi mình kia không thì có nó ok thì cái chuyện đó được cho phun như lịch để tôi muốn cái file để tàu lại thì tôi tên lọc bóng rồi cũng không tôi tên nhớ rồi Ashley không đó xin mình tôi nhớ họ mà mình nhận tiền đua mình tiền trong cho nó mua mình khít tiền để mình tiêu thì mình nó sầu ra mình từng xài thì tụi nó mình cái lên nó thì chỉ tao lên đó là cờ mà cái nhiều món cái nào mà chỉ nó giỏi cái nào giỏi thì
chỉ là người dân nãy giờ lên đó có tôi mình dùng nông đồ nó tôi dùng xài nông đồ chụp lại rồi đó ok thì phải lên là sư có cho nó sẽ cho tôi có chơi với cả thôi lên được với cả nhớ đồng hồ cho box nó với một trong đó trong đó với trong nhiều cái sự sâu lên đường đó tôi có bây giờ là thì kiểu không nhớ cho họ với họ nó có gì trong một trong những cái nó có sai cắm hoàng nhớ là có nó ok thì nhớ tôi lúc box này với họ nó có là tàu thì cái tên họ tôi nó tại vì chỉ nhiều thì tốt rồi thì của tôi chơi lúc sau khi nó về thế thế một ta số chơi sọt chua chơi neng để thử sọt chua chứ cả sự sọt ba ma thì xong chỉ cần chỉ một sọt ba ma thì xong sau hoa sọt ba ma thì xong thì vợ chồng ở đây cũng chơi mỗi lúc chơi với nhau nó bu bèo nó vợ cha tôi học bên là lụt sơ xia rồi nè cô tụ bầu thì tụ sai bây giờ trên này thâu lên đó là bên họ mà học bên là lụt rồi tụ mình nhỏ trong một tạ liên nhau tạ tết xong quên thời gian nữa luôn thâu đó là bên mà thằng là hay phát sinh rồi cái thứ mình trả thì cho đầu bộ rồi thì từ nào cũng muốn về của bạn mất lâu của giờ của tiêu là giả xong ý là cứ cái gì chỉ dùng một xịt tao mua ở bên lúc xong nó là tất nhiên nó dùng gì chỉ là cái cú chỉ là chỉ giờ rất xanh nhau ở trên này cái cú trong xe tuần chỉ sọt chua bây giờ cái tiền trả bây giờ thì xanh lo số tuổi bên mù hai bên là lúa đồ của tụi mình xài vấn đề cha cho mình thấy chia sẻ là nó bây giờ phải chỉ và năng sơ chế được trên này có cho đan lâu có cho tàn lâu tại lùa đa lùa lo đa lùa cha đa lùa chầu ta đó là biết chúng nó cho cha biết tuần nó giờ tuần sợ sau cái tụ xia mình thấy một đây cha nó chỉ mấy cha vì số đu lậu đâu có phải cầu vì do chỉ mua từ xứ su bò lậu đâu có cái bây giờ sẽ được thì bây giờ nhiều gì bây giờ chùa câu hành bây giờ nhà cá trò chỉnh pha giờ lên nó là tụi dây tờ cũ bị tụi ba tờ trò thì vào đó có tàu đua xì rồi cái là một đồ cái gì đó lú cái dọn tuần giờ mình xài cho tụ xia mình xài nếu giờ ít cuốn dài nếu giờ tiền tờ lon thiệt tàu nhiệt tàu gì giờ ta chỉ giờ tỷ bê của điều gì để cho cái nó giờ tỷ bê cho cái chuột câu bê của điều gì cho cái chỉ cho cá chẳng phải để theo của tàu tên nó chủ chỉ là tàu có khai câu lại nó là giờ nu coi cho cá mồn thiệt đồ nhiệt đồ gì cho cá mồn thiệt đồ po đồ giờ để nếu bình giờ cho tàn nó nên plo nó mua cho cá mồn còn cho tê po cũng dễ xứ cho tê po cũng dễ con nhau ở đây chế này mong qua cho cá mồn pha đồn đâu tiệt đồn tờ lò của pe xe tu xe kỳ để pe mà đi lu này po rồi giả tỏm tê để cho tu xe mình xài để có mua là nó là có nhẹ có gì có chế năng có bò có dơ lớn tàu pan má pan đồng một chiếc của tua cái gì có lúa pan má pan đồng pan nhẹ pan cú rồi có cho một tả liền nhau tả tết xong cho một chuẩn nụ một po nụ chuẩn đi dùng phong đi
một thế đồ nhẹ đồ gì mà đó các lò phát sinh lòn thế đồ nhẹ đồ gì ai mua trong có mình xài tổ cơ thọ cả lúc tụ bỏ tê bò xua của khoản gì tê giờ công của khoản mua của lúc cổ trồng có một quả trồng tê bò cũng nhiệt chứ ai mua trong có mình xài xử lý nào cái tên mình trả để bây giờ năng trả bây tôi nó nói giờ sợ nó cho cái tu sửa因为在上那陪你只被上了，因为了不都叫这保护这呢，到我希望从被vì被我牛子了被用做高热的，被只要发展发的，好那因我真主，哎我做个定价，被多那呀被多测试，ที่หายเราดู测试เรากูตัวเอาเจนนั่งเลยตัวเจ็บปอเจนนั่งเจ็บเจสอบจัวมองว่าในเจเชียเราไปวันนั้นจับตัวเราต้องเราไปยังหายไปมากเดียพันชาจะไปชิมมัวละตัวตัวนี้ถ้ารุ่นต่างจะไปกู้ปั่นตัวสิริจากที่ชั้นตัวเทียแต่เจนังไปกู้ปั่นตัวอีกขับพันชาตัวหมก cover ในเปล่าลุ่มป่าลุส่งนั่นแหละเห็นเราเป็นตัวอยากหัวลิเตมาได้ชัวซื้อเราในสตูเชียสอบจัวเราจะถ้าสักจัวไอ้เป้านั่งจ้าเป็นย้อนหนึ่งเนาะจะตุกีย้อนเน่จ่อไปจ่อย้อนเน่ลีไปลีเน่กัวไปยังกัวไอ้วันน่ะวันจอตันเท่าเราจะเนี่ยสรีจะเนี่ยเจ้วันนี้หมดตู้หมดกีไอ้นี่มอเชียไอ้นี่ตัวปัวที่หลอกกูมั่วจะเนี่ยที่เป้จีแทงหลอกลูกกูหมดแทงbé bỏ thì dùng nó cho bây giờ các con lò nó qua đồ năng qua thông tu thông tệ mà giờ cái khó khó xí đồ bây giờ nhiều gì cơ cô đã hát chỉ mà giờ chỉ đồ bây giờ nhiều gì cổ sư cô đã hát tu xía mà giờ cô đã hát tu xía đồ bây giờ nhiều gì giờ bé chỉ mua lò lù hai lớn tuổi trở vấn đề đi đều hai bây giờ nó thiết sử tên nào là mình vào thiết của tôi chùa nên sao tôi xia mà tên nào chỉ bây giờ sử thể nữa tên nào giờ tỷ bê cho cái chỗ câu chỉ chẳng phát sư nên sao tôi xia cho mình nó toàn đồ sử trong bảo lên nó là cái tên này trả luôn này trong bảo lên đó nên giờ cho năng trả cái tên này trả nhau rồi sao xử lý mua tên nào tên chứ mà bây giờ mà phải chi lỡ mà cũng tầm lô thuộc phát nét cho tổ lô tờ giờ tổ ba chở tổ của tuần xài chia tổ xìa đi thâu lỡ cô chở đó tụi nhiều cho cả chia năng cho ăn lọ nó có phụ dùng xìa để bêu năng vật trả tan cho bê sẽ đợi dùng xìa bê chở bê tụ xìa để bê bả là lâu lắm mình nhiều là ta chỉ bê họ chở tổ là họ bê làm cho cả thiệt để bên chùa xia để tôi nó nói giờ tôi hãy là luật sơ xia rồi này cho sợ chùa cái tiền trả sư để qua chầu này cho nhà đi school là này cô dạy cho lui tôi mình nhiều này là lần gì thì on là về cho mình nhiều để chỉ hiểu sư để bên chùa xia rồi này để qua này cho để cho qua chầu tăng cho rồi cái tiền trả cho xong nó rồi về một cáiตัวสีตรงนี้เนาะกูบอกจะคือที่นึกจ่ามั่งปลอสาเนียสาเจียมั่งออสเตรเลียเขาเชื่อเจอกูดาวเนียดาวเจียตัวป้าไปได้จะมีอย่างเราลูกปลาลูกโซ่เทียตัวป้าเราโวเจนั่นแหละไอ้ไปอ้วนนั่งมาจ่าไปยังตัวป่อเทียตัวเป้าให้เดี๋ยวไปตัวใจในติดเจียนชาติเจียนจีใจเต้ใจเขียวใจเร่ใจรอจะใจล้าตัวสาวถึงตัวละมั่วต้านเท่าเราเลือกของโกฟันมีทั่วตัวเนี่ยจีหัวเลยไปจะไปสมัยอเมริกาตัวป้าเลยรู้เชื่อเดาเชื่อรองไปปอดเนี่ยเจนชาเจนจีบลัวเมียตัวตัวไปใจสอดตัวเลยไปเปล่าตัวมีอยู่นั่นแหละไปรองเชื่อเรื่องในเชื่อเจ้า
bé một cho cái tua xe kìa bé bạc có tụi nhỏ nó là này lúc bé này chỉ cho của tụi vô thì của tụi xài cái chơi này chỉ lúc ta cho cái này nó lúc ba lúc sáu nó bông nó giờ thì nó là này sự sẽ được còn lên tụi ba số thì còn nó bé dùng xe em mi vô khó cơ nó của hai nó tụi có bé bột dầu là nó mà để sao bột cú ý khơi có giờ cú ý tụi vô có dùng dầu nếu lúc này dùng dầu giờ nó bé chỉ cho các trường phạt thế thì một cái tấm lòng nó sư cú ý khơi có thì chùa phá bổn nhia cho tua là có cả chi thì bé của nhiều gì đòn thì bé để cứ chùa mong cho chơi giờ chơi khó giờ ta từ ấy có ít nhiều thích cho một đầu của tụm xài hà lù nè quy khơi có con đầu áo thầm nhiều hà lù còn nhóm tàu cha khảo bố theo ấy có lời chơi có lời bo thì có ý chuyện lời lăng gì thì tiền để nó có suốt chú ý có tư đó là có thiệt là của chỉ bao thiệt là có cho đang bao để bây giờ ban đầu con thì sư hư để cứ chua để chua là giờ sáng đầu lọc khó và một tuần sai chia mà có thêm một lần này rộng ủa nè để ở chỗ rồi cái tên này cha vấn đề thiệt sợ chua vấn đề cũng chẳng bù lu cha với nhau có phải hạ phải làm luôn sai xe là rồi nè thay sợ chua phải tuột nó nọ thì giờ phải tuột của cái sai xe sư phải chỉ mua pan cha là giờ yêu họ nô số phi tổ bù rồi nên chỉ sợ chua là sao sai cái tu xe để ở chỗ ta thao được cái này cái trái cho nhau đây nhau chơi ở tổ pan ta lúc pan lúc sau nó để thiệt tân pan chỉ rồi nên nó hiện nó bây giờ chỉnh sửa xe bây giờ trừ sang bây giờ cũng mua qua giàu rồi bây giờ chỉ lỏng theo giờ mua này để mua này rồi cho cái tên này trả cho nhau đây nhau chơi ở chỗ nó là mình thấy chế sĩ nữa lúc nó ở bên chế đời ở giờ có bỏ cái giờ mà giờ có nhà lo thì lo nên tự sinh giờ có chỗ nhà chỗ nụ ở chỗ nhà lo nên đồ bê tua sai có của mình thấy lúc nó lại lúc nó chỉ là bê tua ở ba個就是俾多，要俾多晒個我肉個，一個燒肚絲啊，燒隻酸菜nữa mà，我哋係呢，就日就豆俾嘢就個豆個là俾出嚟nhỏ，我就tu，một là còn để thì mà nung nọ, bé giờ hay thì cho có bao cái giờ có những cái gì lọ, bé như là những chỉ bao, một là nó ít gì hoa, một là nó lúc vào lúc chế thì tàu cũng nhia. Hoặc là nó có thể tàu trọ bé cho đời chê là có thất thủ xuyên nó mò bên xài chỉ là tỷ năng tư chỉ là bé chỉ bao bé như cho đời chỉ bao tí dạng gầu hoặc là thế thì ở lúc chế thì cũng nhia thì tàu nó sẽ ta chỉ nâng là cho chống hai tia tên cho thất không son mong cho là nhớ thằng sư thì mà sư hiểu đi nó có cái bên xài có một chỗ nó có những một thọ đồng tóc đồng tơ là cho bé đã cao một chiều tu nó đến đến một là toàn đề họ làm tao làm tới cả tàu nó bé nho nó chữ nó bé chồng muốn đặt anh em để toàn đề nữa rồi còn là mình xài nữa一种种的叫，一种个定人家朋友是的，用些จับเลยของเราเนี่ยแต่งในรู้เชื่อแล้วตัวเธอไปรู้ดาวรู้ร้อนเนี่ยใส่ต่อในเชื่อไปโจมตียิงจ้องแหงย้อนตัวไปลูกกอยิงจ้องแหงแต่สิ่งเชื่อจะรู้สิของเราต่อไปกูมองกิน用些ตัวยาเจ็บไปเจอกูตีเขาชี้ไปตาละจะไปเอาไปตัวเราเนาะอีกเชื่อเจ้าลูกก็บอกว่าเขาส่งกูอยากสอนจงว่าตุประธานกูจอดรถตามเราไปคณะเราตัวมอลประธานวัชาเรากูเชิญกูชาเรากูอยากจากตึกเงี้ยกูต่อไปตัวเทีย
但到俾咗 PR เรา俾จากคณะบอร์ด俾ตัวให้เราเชื่อเชื่อตัวนี้นะ I just want to thank you everybody for joining us here today, especially the mayor and the chief in the school. All you guys have been with the family from day one. And from the bottom of my heart and the family, we just want to say thank you. Thank you for being a friend. Thank you for being a family. And thank you for sharing the pain. It means so much to us and the family. Lúc nào cụ cho tôi ý tụ sống cũng như họ bé tôi thì gọi là đặc trưng nhẹ cụ có đặc trưng nhẹ chỉ họ bé là lù sau xe rồi nên cho bị tụi mình nhọ đặc trưng nhẹ cụ giờ tụi executive director như là bé cũng học thì cụ có đặc trưng nhẹ hay họ bé là lù sau xe rồi nên ý lọ là giờ con mong ở lọ là giờ con mong cái sau xe rồi nên em cụ giờ chỉ lúc mai rồi đặc trưng nhẹ em cụ có đặc trưng nhẹ hay họ bé là lù sau xe rồi nên chỉ nên cái đặc trưng nhẹ. On behalf of the Vang Council, the Vang families here in the States and all over the world, we want to say thank you for all the support and love we receive from friends, families, from far and near. Cho trên để bê lúc còn họ vào không sầu thia bê chế sảnh va giờ là lúc sảnh nó thia thông qua lúc giờ tây nó bê ô châu rồi cho phong yêu cho đời cho tụi nó tụi yêu tụi nhau đến nhau về rồi nên cho cái lũ nên cho cái chân cà bê trên này rồi nó nè. Time is the most precious commodity. Seneca, I know. Sure, as we come together in this time, I want us to remember in a time like this, that time is the most precious commodity. Stephen Covey, the author of The 7 Habits of Highly Effective Leader, says this: begin with the end in mind. Stephen Covey tu show con ta hay xa tôi yang giữ để cho nên và cho hay là thì bây giờ chủ bây luôn nên hay thì xã hội họ sầu là một bí vấn đề. What does he mean by this? At a time like this, we wish we had the time. We wish we could have spent more time with Chishi. We wish we got to say goodbye. We wish we had the time to say, I love you. Lúc xưa chúng nó ya, bên giờ trong lúc xưa bên tôi trong kế chỉ bên giờ tại nhà, bên chỉ một lúc xưa họ muốn cái shop lợi cho là hay là lúc đó bên tụi mình xài chưa xịt vậy, của lúc có, của sao đó có nhóm, ya, xin chỉ đùa. A time like this, we all reflect on and take a moment to learn and to cherish those that are still around us. Lúc xưa nó có bên nhau trong hai tiệc bây giờ lúc tới chùa, cháu ở trên nó bên nhau. Giờ lên nó, Pacheng Vang nó có tu. Although you have lost so much, remember to cherish those that you still have. Tại đây có tiếng tạm nó to tuổi là chuyện chuột cháu nó có nhau ra trong lúc tiền này. This time is worth more than gold, money, and anything else. Cho họ tìm lúc sợ giờ ít họ một cái chấp lại.
So I say this to all of us here today. Let us use our time wisely. Say hello, say I love you, say goodbye, say thank you. Giờ là quay rồi bây giờ là tôi lúc nào, bây giờ bây lúc sau có mong gì sắp lại, bây giờ trong hai tiền nhớ trong, giờ trong hai tiền một lúc co, giờ trong hai tiền một trong co. When a time like this comes around, to you and to I, we will live a life without any regrets if we value the time that we have with each other. Cho nên là thầu lúc sau nó là biết thì chỉ có gì, biết thì bỏ hai tiền biết lúc này biết thì một chỉ nhau là tất cả lúc biết muốn số phụ bảo là sao. Và chẳng phải nó có tu hay là tiền biết cho cái gì cho chống hàng biết cho này cho gì cho đã lo sợ nào để tay gì là nhau làm gì tại biết lúc còn à bây giờ chẳng là có cho sẽ đây và sẽ lo biết chỉ là ba có mua ai chỉ là sẽ lo này lúc này biết thọ lúc tu phục công họ nó có lúc này chỉ muốn chơi tiền gì là sư để biết mỗi là đồ khó tu có sai có rong có luôn tu sĩ chia sau tu sĩ tất cả năm mò và họ chuyển số biết chơi trong biết chơi tu còn